Các vấn đề như điền sai thông tin, đăng tải sai hồ sơ, bị từ chối hồ sơ và rất nhiều nguyên nhân khác làm cho hồ sơ xin công văn nhập cảnh của bạn bị từ chối. Trong video hôm nay, Lâm sẽ hướng dẫn chi tiết cách nộp một bộ hồ sơ công văn nhập cảnh hoàn chỉnh và trơn tru nhất nhé. Đây là thông tin về thủ tục nhập cảnh cho người nước ngoài đến từ Tân Văn Lang Travel. Trước khi làm thủ tục mời bảo lãnh người nước ngoài vào Việt Nam công tác làm việc, doanh nghiệp phải có tài khoản điện tử được cơ quan quản lý xuất nhập cảnh chấp thuận. Ở video trước, Lâm đã hướng dẫn mọi người cách tạo tài khoản dịch vụ công cho doanh nghiệp. Link video ở phần mô tả, các bạn chưa xem thì hãy bấm vào xem nhé. Công văn nhập cảnh sẽ không được chấp thuận nếu người nước ngoài thuộc diện chưa cho nhập cảnh theo quy định của pháp luật Việt Nam. Ngoài ra, người nước ngoài cũng cần đảm bảo hạn hộ chiếu còn trên 6 tháng và có ít nhất là 2 trang trống trong hộ chiếu. Và công ty cũng cần phải có chữ ký điện tử theo quy định của luật giao dịch điện tử. Trước khi nộp hồ sơ, công ty hãy đảm bảo đã chuẩn bị đủ các hồ sơ như sau: mẫu NA2, đơn cam kết thực hiện thủ tục bảo lãnh người nước ngoài, đơn giải trình lý do bảo lãnh người nước ngoài, giấy giới thiệu có thông tin của nhân sự và mặt hộ chiếu của người nước ngoài bản scan đẹp được đóng dấu của công ty. Và cuối cùng là kế hoạch làm việc và lưu trú của người nước ngoài trong thời gian ở tại Việt Nam. Về mẫu NA2, các bạn sẽ điền thông tin trên trang của Cục Quản lý xuất nhập cảnh. Sau khi hoàn thành điền đơn trên hệ thống, bạn chọn in công văn và đây sẽ là mẫu. Sau khi các bạn in ra, các bạn sẽ ký và đóng dấu tại ô này. Sau khi đã chuẩn bị đầy đủ hồ sơ thì các bạn truy cập vào đường link dịchvucong.bocongan.gov.vn để tiến hành nộp hồ sơ xin thủ tục công văn nhập cảnh nha. Các bạn bấm vào đăng nhập tài khoản cấp bởi Dịch vụ Công Quốc gia. Bạn chuyển sang mục USB ký số. Đối với các bạn phải chuyển sang tab USB ký số. Sau đó các bạn bấm đăng nhập. Đối với các bạn có nhiều chứng thư số thì các bạn bấm vào More Choice và tìm tên công ty của mình. Sau đó nhập mã PIN. Sau khi đã đăng nhập được, các bạn bấm vào mục nộp hồ sơ trực tuyến. Tại mục tra cứu lĩnh vực trung tâm hành chính, các bạn bấm giúp mình thủ tục và tìm kiếm. Thì các bạn sẽ thấy cái bộ thủ tục của chúng ta là thủ tục kiểm tra xét duyệt nhân sự cấp phép nhập cảnh cho người nước ngoài vào Việt Nam. Ở đây các bạn cũng có thể đọc được các trình tự và thời gian giải quyết, lệ phí, yêu cầu điều kiện. Sau khi các bạn bấm vào mục nộp hồ sơ thì sẽ hiện ra các thông tin về thông tin cơ quan tổ chức mời bảo lãnh, có nghĩa là công ty của các bạn á. Các bạn cứ điền thông tin của các bạn vào thôi. Thông tin công văn thì các bạn cứ điền vào số công văn, ngày công văn, chương trình hoạt động. Về cái lý do nhận thị thực tại cửa khẩu, nếu người nước ngoài sẽ nhận thị thực tại Đại sứ quán Việt Nam ở nước ngoài á, thì các bạn chỉ cần điền là không thôi. Tiếp theo là danh sách xin bảo lãnh, thì các bạn điền thông tin của người nước ngoài chính xác. Về nơi tiếp nhận hồ sơ đăng ký thì cơ quan tiếp nhận sẽ có 2 cơ quan, đó là Cục Quản lý xuất nhập cảnh tại thành phố Hồ Chí Minh và tại Hà Nội. Thì tỉnh thành mà nơi công ty bạn đặt trụ sở ở gần tỉnh nào hơn thì các bạn sẽ chọn nơi quản lý là Cục xuất nhập cảnh tỉnh đó nha. Tiếp theo là về thành phần hồ sơ, thì thành phần hồ sơ là mình đã hướng dẫn các bạn ở trên rồi. Các bạn chỉ cần scan lại các file đã in ký đóng dấu và các bạn đăng tải lên trên này. Trên này là để mục NA2. Các giấy tờ khác như là giấy giới thiệu, đơn cam kết, giải trình lịch trình thì các bạn cũng có thể đính kèm ở trên này luôn. Thiếu ô thì các bạn có thể bấm vào dấu cộng để thêm ô. Sau đó các bạn bấm vào đồng ý và tiếp tục. Ở trang này thì các bạn sẽ được kiểm tra lại toàn bộ thông tin một lần nữa. Các bạn nhớ kiểm tra cho chính xác nha. Sau đó các bạn đã thấy thông tin chính xác hết rồi thì các bạn nhập mã xác nhận và bấm vào mục ký số tờ khai. Sau khi tờ khai đã được ký số, các bạn nhớ lưu về một bảng và bấm vào nộp hồ sơ. Khi này thì hệ thống sẽ hiện lên là các bạn đã nộp hồ sơ thành công. Các bạn lưu lại cái mã G để sau này tiện tra cứu hồ sơ. Họ sẽ có mục tra cứu hồ sơ, các bạn bấm vào. Các bạn nhập mã G của các bạn. Đó, khi các bạn bấm tra cứu, các bạn sẽ thấy được tiến trình hồ sơ của bạn đang là mới đăng ký, đang được xử lý hay là đã được tiếp nhận. Thì trên cái mục tra cứu này các bạn cũng sẽ thấy được luôn là ngày được tiếp nhận hồ sơ và ngày hẹn trả kết quả. Các bạn cần lưu ý một số trường hợp như sau. Sau khi nộp hồ sơ xin công văn nhập cảnh, nhận thị thực tại Đại sứ quán Việt Nam ở nước ngoài, Cục Quản lý xuất nhập cảnh sẽ gửi một email yêu cầu công ty thanh toán phí fax. Các bạn nhớ đóng phí này nha, nếu không là cục sẽ không phát đâu. Các bạn phải lên Cục xuất nhập cảnh để lấy cái tờ fax đó một lần nữa và đóng phí trên đó. Thứ hai đó là có một số trường hợp người nước ngoài đang ở Việt Nam thì cũng sẽ không được chấp thuận công văn nhập cảnh.
tại vì theo quy định người nước ngoài phải ở nước ngoài mới được. Thứ ba, người nước ngoài thuộc các trường hợp hạn chế xuất hoặc nhập cảnh Việt Nam thì cũng sẽ không được chấp thuận công văn. Như vậy là Lâm đã hướng dẫn xong quy trình xin công văn nhập cảnh online đối với các trường hợp công ty muốn mời nước ngoài về làm việc. Nếu trong quá trình xin công văn nhập cảnh online các bạn còn vướng mắc gì, hãy để lại comment hoặc liên hệ vào số hotline của chúng mình để chúng mình hỗ trợ tư vấn chi tiết nhất nhé. Hãy lưu lại video này nếu bạn đang cần làm thủ tục xin công văn nhập cảnh cho người nước ngoài vào làm việc tại Việt Nam. Cảm ơn mọi người đã xem hết video.